Hi, xin chào các bạn. Hôm nay Dương sẽ hướng dẫn cho các bạn quy trình chăm sóc da dành cho da nhờn, lỗ chân lông to mà các bạn muốn xe khít lỗ chân lông. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ làm sạch da mặt với Bubble sữa rửa mặt Bubble. Các bạn làm sạch da cho Dung một ngày 2 lần, sáng và tối nha. Sau khi chúng ta làm sạch bằng sữa rửa mặt Bubble xong thì các bạn sẽ dùng tới toner. Bạn nào mà da khô thì các bạn cho 2 giọt toner ra tay, xoa đều và vỗ nhẹ lên mặt. Còn bạn nào mà da nhờn thì các bạn cho ra cái bông tẩy trang một ít 2 đến 3 giọt toner, sau đó chúng ta lau sạch mặt. Đó là xong bước thứ hai. Bước thứ ba là serum Blue Skin. Blue Skin là serum chuyên xe khít lỗ chân lông, kiểm soát nhờn. Các bạn cho Dung cho ra tay 2 giọt nha, sau đó thoa đều và vỗ đều lên mặt. Đó rồi. Bước thứ tư đó là kem dưỡng Face Ngày Face Premium, chấm đều 5 điểm, chỉ cần 1/2 hạt đậu xanh thôi nha cả nhà. Chấm đều 5 điểm và vỗ nhẹ. Đó là bước trang điểm quy trình chăm sóc da dành cho da nhờn, xe khít lỗ chân lông. Những bạn nào mà lỗ chân lông to, hầu như là cái sản phẩm này có thể dùng được tất cả cho mọi người, bởi vì lỗ chân lông thì hầu như ai cũng có hết. Cho nên là đây là một sản phẩm mới bên Dung vừa ra mắt nhưng dùng rất là hiệu quả. Bạn nào đang trong tình trạng là lỗ chân lông to, da nhờn thì hãy bổ sung Blue Skin vào trong quy trình chăm sóc da của mình nhé. Đó là bước chăm sóc da với Blue Skin vào ban ngày. Còn ban đêm thì chúng ta chỉ dùng 3 bước như thế này thôi: sữa rửa mặt nè, toner và Blue Skin. Sau đó các bạn đi ngủ. Như vậy sáng sớm khi mà các bạn ngủ dậy thì sẽ có một làn da căng bóng, mịn màng và xe khít hơn. Bạn nào chưa có Blue Skin thì liên hệ với Dung nhé, để bổ sung cho mình một lọ Blue Skin vào trong quy trình chăm sóc da. Bye bye.